mistakes. All right, so when you make mistakes, it can kill the patients. So, or you can get a fine. So for example, here, the nurse gave the wrong medication. So she gave, instead of a vaccine, she gave oxytocin, and it killed 3 babies. All right, so it's really important that we fill this in right, the doctor fills it in right. Like, for example, if you're not sure what the medication says, right? Doctors do not write very well sometimes. If you can't understand it, then you shouldn't be giving it, okay? So it's up to the nurses as well to be responsible for this, because a lot of bad things can happen. Như vậy là hôm nay các bạn sẽ đi vào bài học thứ 3 là bài về ghi chép hồ sơ bệnh án. Và ngoài ra nữa thì có nội dung là tiếp đón bệnh nhân vào viện, ra viện, thì nội dung này các bạn đọc ở trong sách nhé. Thì ở bài hôm nay cô Susanna sẽ đề cập đến một số vấn đề liên quan đến vấn đề hồ sơ bệnh án. Thì như vậy các bạn biết rằng là cái ghi chép trong hồ sơ bệnh án đó, nếu như mà sai sót thì có thể dẫn đến là tử vong cho người bệnh á. Thì ví dụ như là có điều dưỡng mà họ đã kê nhầm vaccine thành là oxytocin hả? Oxytocin là một loại thuốc dùng trong sản khoa hả? Để mà giảm cái có bóp tử cung hả? Thì như vậy là nó làm giết 3, tức là làm tử vong 3 trẻ sơ sinh vì nhầm thuốc này. Thì đấy là một cái hậu quả nó rất là nghiêm trọng. Cho nên là vấn đề ghi chép tức là các cái giấy tờ liên quan đến hồ sơ bệnh án thì không những là bác sĩ đó, nếu như các bạn không có rõ về loại thuốc mà các bạn đã kê đơn thì các bạn không nên là tiến hành tùy tiện kê đơn. Về cả điều dưỡng cũng vậy. Okay. So today, all about documentation, and then the second hour, all about hand hygiene. Right? How to do this. Why it's so important, right? So today we're going to talk about the purpose, the principles, and how to record and preserve the medical records. Như vậy là bài thứ 2 các bạn sẽ học về rửa tay mặc áo choàng, mang găng. Và nội dung thứ nhất đó là về ghi chép hồ sơ bệnh án. Thì yêu cầu là các bạn vì sao các bạn vào được? Vì sao các bạn không vào được? Bởi vì là nó đã có lớp sẵn rồi, các bạn chỉ cần join vào thôi mà. Như vậy thì các bạn sẽ tiến hành là mô tả về các cái mục đích rồi nguyên tắc của việc là ghi chép hồ sơ bệnh án, và thứ hai là các bạn trình bày được cách ghi chép hồ sơ bệnh án cũng như là cách để mà chúng ta những vấn đề liên quan đến việc chúng ta lưu trữ hồ sơ bệnh án. All right, so the documents, all right, we're going to talk about they're relating to the course of treatment for a patient for a period of time. So each paper has like its own importance to the treatment of the patient. Thì như vậy các bạn biết rằng hồ sơ bệnh án thì là và những giấy tờ hồ sơ ở bên trong nó thì nó sẽ liên quan đến suốt quá trình điều trị của người bệnh tại bệnh viện, tại một cơ sở nào đó trong một khoảng thời gian nào đó. Thì như vậy là mỗi loại giấy tờ ở bên trong đó thì nó sẽ có những nội dung riêng và có cái tầm quan trọng riêng hả? Okay, so the purpose of medical records is to help make a diagnosis. All right, so for both the nurses and the doctors, it can follow up on the disease, predict complications. For example, for the vital signs, we can track if everything is starting to move up or if everything is starting to trend down. We can try to catch it before they go into shock or something like this, okay? It can aid in the treatment process, right? The treatment process, maybe the medication they're using is not working. By taking notes, we can track that, or maybe they have so much pain, that pain medication just isn't working. So we can use these papers to make adjustments to help us learn better how to treat patients.
and that kind of. Thì mục đích của việc ghi chép hồ sơ bệnh án là gì? Thì thứ nhất, nó sẽ giúp đỡ cho chúng ta trong quá trình chúng ta chẩn đoán. Thứ hai nữa là giúp chúng ta theo dõi diễn biến của bệnh tật, đồng thời là chúng ta có thể là tiên lượng được những cái tai biến có thể xảy ra, những biến chứng có thể xảy ra. Thì ví dụ như là trong cái hồ sơ bệnh án nó sẽ có một mẫu đấy thì nó sẽ giúp chúng ta theo dõi về dấu sinh tồn, ví dụ như huyết áp. Thì các bạn nhìn vào đó, các bạn sẽ biết là qua các giai đoạn quá các ngày thì hồ sơ bệnh án xin lỗi là cái huyết áp nó tăng hay là giảm, và nhịp điệu nó như thế nào. Ngoài ra nữa thì nó có thể là theo dõi trường hợp ví dụ người bệnh sốc thì như thế nào, thì tiên có dấu hiệu gì để mà tiên lượng về sốc. Thứ ba đó là hỗ trợ cho quá trình là điều trị liên tục, nhằm để rút kinh nghiệm và cũng như là có những điều chỉnh kèm theo. Ví dụ như khi các bạn điều trị chẳng hạn một loại thuốc nào đó, tuy nhiên các bạn dựa vào hồ sơ bệnh án các bạn thấy là tiến triển nó không hiệu quả, thì các bạn sẽ biết là tại sao. Tức là biết là thuốc đó nó không hiệu quả, nó không được tốt lắm cho người bệnh, thì các bạn có thể là tìm những cái phương pháp khác, những loại thuốc khác nó hiệu quả hơn, và tìm hiểu tại sao mà cái thuốc đó không hiệu quả. Thì đấy là một cái đề mà hồ sơ bệnh án sẽ hỗ trợ cho các bạn trong quá trình điều trị. Okay, so just a few vocabulary words you probably already know. All right, so we have emergency, KEPCU, consent, make sure it's signed with their signature. All right, so that's more for the nursing students. Okay, so it can really, by keeping track of these, especially electronically, Vietnam is slowly moving more electronically. So as they do this, they can, it can really help with scientific research, training, see what's happening in Vietnam. Because, for example, I think diabetes, like especially in the South, is starting to rise. So it can really help the government see where they need to help the people. Or for example, here we have the Ebola virus, where it was having some spikes, what's happening, or right now COVID, right? Vietnam is doing a great job tracking what's happening in Vietnam with COVID. Every single day they release new statistics, and there's so few cases here, it's very easy to monitor and test. Whereas in America, they have very high numbers, but it's probably much, much higher because they're not testing as much as they should be because of a president doesn't want them to test because he doesn't want high numbers, but these are really important for tracking diseases, right? Thì như vậy là tiếp theo, những mục đích tiếp theo đó là thứ nhất là nó sẽ hỗ trợ cho quá trình chúng ta thống kê rồi nghiên cứu khoa học cũng như là đào tạo, và giúp chúng ta là có thể là giám sát được những các vấn đề liên quan đến hành chính rồi pháp lý. Ví dụ như là các bạn thấy vừa rồi chúng ta đã làm khá tốt trong việc là thống kê và ghi nhận các ca bệnh của COVID-19 từng ngày theo các giờ trong ngày. Thì như vậy là một hình thức mà theo gọi là giám sát rất là kỹ lưỡng và theo sát cái tình hình tin đàn COVID, thì từ đó chúng ta sẽ biết được là diễn biến là như thế nào. Thì cô nói thêm là ở Mỹ chẳng hạn thì ở Việt Nam mình là cập nhật con số rất là chính xác, còn ở Mỹ thì cho dù cái con số đó là cao nhưng mà thực chất là nó có thể cao hơn nữa, bởi vì là cái việc là họ đi test, họ quản lý và họ đi test đó thì nó vẫn chưa chính xác, những cái con số đó chưa chính xác. Thế cho nên là cái việc mà có những cái hồ sơ bệnh án để mà theo dõi và ghi nhận thông tin thì nó là sẽ giúp đỡ rất nhiều trong việc là theo dõi và kiểm soát về hành chính. Cô ơi, các bạn vào sao cái rồi các bạn vào lớp chứ sao các bạn cứ phức tạp lên nhờ. Vậy lớp em có mỗi một số bạn đều bạn vô. có cái máy đi chú tài khoản riêng của các bạn mà. Thế sao các bạn cứ phải làm nó khác người ấy?
lỗi. Rồi được rồi. Đâu, cô có thấy bạn nào nữa đâu? Admit waiting room. I'm not a host. You have to do it. You can make me a co-host if you want. It's easier. Ở đây sao có thấy rất là nhiều bạn không? Các bạn làm sao các bạn sáng các bạn bật màu tiếng trắng. Sáng chứ con là thứ năm em thấy sao cái này không có ý cho các bạn làm các bạn ở lúc này. 11 bạn với tiếng đúng các bạn này nó không được rồi. Cô mặc xếp các bạn vào là cô bị biên bản nhưng phải đưa đấy. Tại sao là cô không đồng ý vào cái này đấy đó? Nhất quyết. Cái hiệu tưởng của nó lần nữa đó. Các bạn tính sao rồi đó, con nói đừng nhiều chứ cô không cô. He's saying Xếp something. được không? You're saying something too. Cái khả năng là do cái máy của các bạn của vấn đề à. Rồi tiếp tục nha. You want me to admit people that come to the waiting room? There's some problem with the doctor sentence. We don't allow. Yeah, but the system isn't perfect. I told them that's that because they don't allow the teacher to admit students. Maybe it's better you delicious. Do the opposite to the rules. Yeah. Okay. Just say, oh, I don't know what happened. They just appeared in the class. Yeah. Like I don't. My email doesn't work with Sakai, so I have the same problem. Okay, so basically, what's included, right? We have admission documents that has like their name, the birthday, the age, the address, belongings, address, insurance, all that stuff. Transfer documents, so if they came from a different hospital or a different ward, this kind of thing. Okay, some transfer information. So then we have test results. So they must be in this order, so it's easier to find. So if hematology, so right, the study of the blood, any biochemical results, which is similar to hematology, but a little different. Microorganisms, right? So like bacterial, viral things, that kind of stuff. And then we have like the image diagnosis. So MRIs, CTs, X-rays, ultrasound, anything with a picture, right? Will come next. Và như vậy thì việc mà hoàn thành cái hồ sơ bệnh án đó thì nó sẽ gồm những cái gì ở bên trong, thì nó sẽ gồm những cái tài liệu mà liên quan đến việc người bệnh nhập viện. Thứ hai là có thể gồm các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc là người bệnh chuyển viện hoặc là ra viện. Và thứ ba là nó có thể gồm các cái test, cái kết quả của các xét nghiệm, các cái test cần lâm sàng thì nó phải được sắp xếp theo từng mục, tức là nó sẽ có cái thứ tự sắp xếp, và tài liệu nào, những cái tờ thuộc tài liệu nào thì nó xếp với nhau, và nó có thứ tự là thứ nhất là huyết học, thứ hai là vi sinh, thứ hai là hóa sinh, thứ ba là vi sinh, và thứ tư là chẩn đoán hình ảnh, vân vân. Then we have a tracking sheet, nursing care sheet. So doctors, you will have this preliminary diagnosis sheet. So preliminary means like what you think is the problem,
when they first come in, and then you'll have like an actual diagnosis once you've done all the tests and everything like that. Okay. Then we have a drug sheet. I don't really understand the way this works in Vietnam. It's very confusing for me, but this will come next. So all these papers, of course, being in Vietnam, you gotta have the stamp on everything. And then hopefully you get a folder, but this doesn't seem to happen in some hospitals here. They kind of just glue it all together to make sure like it has the bed number, maybe if they're in a room, the room number as well. Medication. Mm. I don't know how it works. Và các bạn sẽ có các loại giấy tờ, ví dụ như là tờ phiếu mà mình theo dõi này, người bệnh, tờ phiếu chăm sóc này, rồi cái tờ mà tờ phiếu để mà gọi là hội chẩn, hoặc là tờ phiếu mà khi mà người bệnh vào viện đó thì sẽ có tờ phiếu về chẩn đoán ban đầu đó, rồi có cái tờ, có hai loại tờ mà liên quan đến thuốc của người bệnh, đó là tờ phơ thuốc thì người ta sẽ có hàng ngày, và thứ hai nữa là họ sẽ có một cái tờ gọi là tờ để mà điều trị đó, tờ điều trị đến đó thì sẽ bác sĩ họ sẽ là kê đơn thuốc, tất cả thì nó sẽ nằm ở trên tờ điều trị đó. Rồi tất cả các loại giấy tờ này thì nó sẽ phải được ký tên, đóng dấu, và nó sẽ được dán vào một cái gáy một cái tấm bìa, một cái bên ngoài thì nó sẽ có bìa cứng và viết tên của người bệnh, rồi số bệnh, giường bệnh, phòng bệnh, nói chung là đầy đủ thông tin của người bệnh. Okay, so these are just what some of the sheets look like. So we have our transfer sheet. They've come from another place. Now they're with us. So it'll list some like important things that they've done at their house, at wherever they were, or whatever they've done so far, right? Yeah, you can see it in Vietnamese. Right? Chỉ cho các bạn một số mẫu hết, là tương đương với những cái thông tin vừa rồi đó. Các bạn có thể thấy là các mẫu này như phiếu xét tuyển, biểu nhập viện hay hồ sơ xét tuyển vân vân, thì cô Susanna sẽ chỉ cho các bạn xem nhé. The discharge patient education tool, I think this is really important for you to go over with the patient and their family. When you're the patient, maybe you're not really understanding and focusing on everything. You're so worried, but if you have a family member there, go over all of this with them, especially like what problems they could have, when to go back to the hospital if things get worse, what they should do, medications that they should take or shouldn't take. This is all really good information for when they go home, right? All right. There's a Vietnamese. X-ray. All right, the results of the X-ray. We have biochemical tests. Really good, easy for you to just tick. Find out the results from those. Preliminary diagnosis sheet. So what you think is wrong. You don't have to be exactly right, but what you think is happening, okay? Okay, so basically patient records should be made immediately after the doctor decides for the patient to be admitted, right? To stay in the hospital. If it's an emergency patient, within 24 hours, and they've done like enough tests, that kind of thing. If they're non-emergent, so within 36 hours, but usually it should happen immediately. If you don't do that, then they can fine you between 3 and 700,000. Thì như vậy là bây giờ chúng ta đi vào cụ thể những nội dung ở bên trong. Thì thứ nhất, và những cái khoản mà phạt nếu như mà người ta không có follow, không có thực hiện đúng hết những cái yêu cầu này. Tuy nhiên là cái khoản phạt này thì nó có thể thay đổi tùy vào cái quy định của Bộ Y tế và nhà nước qua các thời kỳ.
Thì thứ nhất đó là việc ghi chép hồ sơ bệnh án thì nó sẽ có thời hạn, và tất nhiên thì nó phải thực hiện ngay sau khi mà người bác sĩ đó họ có cái quyết định là cho người bệnh nhập viện á. Thì như vậy đối với trường hợp mà người bệnh nhập viện cấp cứu thì phải hoàn thành trong vòng 24 giờ, và phải bao gồm những cái test, những cái xét nghiệm mà tối ưu cho cần thiết cho người bệnh đó. Thứ hai nữa là đối với người bệnh mà không phải nhập viện theo diện là cấp cứu thì như vậy là hoàn thành hồ sơ bệnh án trong vòng 36 giờ. Thì đấy là quy định về thời gian hoàn thành hồ sơ bệnh án. Okay, doctors, medical students, okay, this is for you. So your writing should be very clear, easy to read, makes the nurse's life much easier. Everything is less dangerous if it's quite clear what you want, what the medication is, all right? And of course, cannot erase, so it should always be a pen. And everything about the patient should be completely accurate, complete, and signs and abbreviation. So you cannot just write something like this, 1V31N. There's some abbreviations that are allowed, but they're specific to like each hospital usually. So this one would have to be written 3 times per day, 1 tablet per time. If it is not clear, because this is so dangerous for the patient, if it's not clear, 2 to 5 million, they can fine you. L is London, Vietnam, Tom. Oh, that's why. And người is many people. See, that's why you cannot write it like that. I think so. Makes sense. Thì như vậy yêu cầu thứ hai nữa đó là phải viết tất cả những cái gì các bạn viết ra nó phải rõ ràng, nó dễ đọc và không được tẩy xóa, đặc biệt là các thông tin thì phải nó được diễn đạt đầy đủ. Và những cái gì mà ghi chép thông tin về người bệnh thì nó phải chính xác và được hoàn thiện. Và các bạn phải chú ý những cái việc là những ký hiệu này, từ viết tắt này, thì cái gì mà được cho phép thì nó sẽ có ở bảng tiếp theo, còn cái gì không cho phép các bạn phải viết đầy đủ. Ví dụ như là viên hoặc là lần hoặc là người thì chúng ta hay viết là VLN, thì như vậy đôi khi là nó sẽ gây nhầm lẫn nên là những cái gì mà không được phép viết tắt thì mình nên viết đầy đủ. Okay, so this is a joke about doctors. Okay, this is what your handwriting looks like to us. We're here who can understand this. I'm sure if the doctor went back to read this, they wouldn't be able to understand it either. I know you're busy and you want to just do it quickly, and handwriting everything is like so annoying, but it can be extremely dangerous. In America, I think the doctors are not allowed to write anything anymore. They have to type because they were killing too many patients. Đây là một cái ví dụ vui về chữ viết của bác sĩ thôi. Thì hy vọng các bạn ở đây thì cố gắng là chăm chút cái chữ của mình nhá, không cần phải đẹp lắm nhưng mà phải dễ đọc và thấy được và hiểu được. Thì các bạn thấy trên ví dụ thì các ký tự là đều nó nguệch ngoạc như nhau và chả ai hiểu nó là gì, thậm chí nếu như các bạn đọc lại các bạn cũng không hiểu. Em biết như vậy rồi đọc lại các bạn cũng không hiểu mình đã viết cái gì hết á, cho nên là mình chú ý chữ mình viết nhá. I think you should follow right like that. Okay, so here are just some abbreviations that in Vietnam you're allowed to use in some places. So they're quite, I don't know, basic. So you can have a look at those sometime. Maybe we keep going. Okay, this is more for nurses, but we're only allowed to, well, doctors too, I guess, record the treatment and care, the medicine that you have given. So if you get someone else to do it, then they have to sign. Only sign for what you've actually done. Vừa rồi đó là hai cái bảng mà nó có những từ viết tắt mà
mình có thể sử dụng được, hay bởi vì là nó được công nhận rồi. Thứ hai nữa, vấn đề thứ ba đó là chúng ta chỉ ghi nhận những cái gì, những cái công việc mà đi về điều trị hay là chăm sóc gì mà chính chúng ta thực hiện ha. Okay, so we have a lot of medications that look alike and sound alike. So we're going to go through those so you are quite clear when you write these medications. So we have a lot of antibiotics that are similar, especially the ones that start with CEF. So we have cefuroxime, ceftazidime, cefazolin, a lot of cephs, right? They're used a lot in antibiotics. So in the hospital, sometimes they will highlight these words in the chart or in the drug room, so we make sure we're giving the right one. Sometimes we're so busy, we just grab, oh yeah, Ceph, blah, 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 Ceph, blah, blah, blah. So when you're writing, make sure you write it quite clear which one of these you're giving, right? It can make a difference. Như vậy là chúng ta chú ý vấn đề thứ tư, đó là những vấn đề mà có những loại thuốc đó nó có cái tên tương tự như nhau và trong ngoại hình nó cũng tương tự như nhau. Ví dụ như là bên trái hay là cái thuốc cefuroxime và là cetazidime nha, cetazidime. Thì như vậy là hai thuốc này là nó có cái bắt đầu là bằng cep và kết thúc bằng in, cho nên là cái tên nó tương tự như nhau. Nếu như mà đọc líu lưới thì nó sẽ gần gần giống nhau, cho nên là người ta có một cách là người ta phải in hóa và in lớn, hoặc là làm sao đó để những cái từ nó khác nhau thì nó sẽ rõ hơn, hay hoặc là hàm lượng khác nhau thì nó sẽ rõ hơn, để cho người ta dễ dàng phân biệt loại thuốc, còn nếu không thì nó sẽ rất là dễ nhầm. Okay. So doctors, when you're writing medication, they should always be the generic. So for example, here is the generic. So it's like what it's made of. Here is the brand name. See the little R? Okay, so it's really important to write this one. It makes it easier to understand, clearer. In Australia, it's required to only write that generic one. So here we have Dufaston, and here we have Dufalac. So this is a medication to help the pregnant woman keep her baby, all right? And this one, Dufalac, is to help the patient go poop, okay? So we don't want to give this to this patient, right? All of a sudden she has to run to the toilet, maybe she loses the baby, okay? It's really important for you to prescribe the right one. Okay, this one is just lactulose. Như vậy là một cái nhầm lẫn tiếp theo nữa đó là cũng tương tự, nó bắt đầu bằng những cái từ nó tương tự như nhau là Dufa, bên Dufa sống và một bên Dufalac. Thì như vậy các bạn thấy rằng là cái công dụng của thuốc thì nó hoàn toàn khác nhau. Một bên thì thuốc này nó sẽ giúp cho việc là điều trị trong sản phụ khoa, thuốc để mà dùng trong là dọa sảy thai. Còn một bên thì dùng trong điều trị về táo bón. Thành ra là hai công dụng hoàn toàn khác nhau, và nếu dùng nhầm lẫn thì có thể là gây ảnh hưởng trầm trọng đến người phụ nữ có thai hả? Okay. Here is progesterone. It is a generic, but the brand name is Miprotone. And here we have misoprostol. So this one is again to help the woman keep her pregnancy. This one will cause an abortion of the baby. So this can be really dangerous. So this happened to 3 women and they lost their babies because of someone gave the wrong medication. All right, so as a nurse, when people try to give me medication, I always Google it if I don't know what it is, but not a lot of people here do that. They just accept what is given to them, this kind of thing. So it's really, really important to make sure we're giving the right one. Thì như vậy là vấn đề tiếp theo đó là cũng là nhầm tên đó. Thì các bạn thấy hai cái tên này
là hai loại thuốc mà có tác dụng trái ngược nhau hoàn toàn nhá, trái ngược nhau hoàn toàn. Và nếu dùng sai thuốc thì có thể là gây nên cái ảnh hưởng ngược lại luôn. Ví dụ như thuốc bên trái thì nó dùng trong giai sảy thai, tức là giữ đứa trẻ, còn bên phải là dùng để phá thai, cho nên hai thuốc này hoàn toàn trái ngược nhau. Cho nên là nó đã có trường hợp là xảy ra ở Tiền Giang, bác sĩ kê đơn mà có sự nhầm lẫn giữa hai thuốc này dẫn đến là có 3 thai phụ họ đã bị sảy thai. Thì đấy là một cái ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng hay đối với là thai phụ và bệnh nhân, cho nên là phải hoàn toàn phải chú ý về vấn đề này. Okay. Here we have Nexium, so it's esomeprazole. Their packaging looks exactly the same. They have 20 milligrams, 40 milligrams. At my hospital, the nurses would sometimes put the 20 inside the 40 box, 40 inside the 20. So we always learn to look at the actual package inside. All right, and here we have Augmentin, 1 gram, 625 milligrams. The company just makes the box look exactly the same. So again, we have to look at what's inside to make sure we're giving the right milligram. Tiếp theo nữa đó là các loại thuốc mà có địa vị nó y như nhau hả, chỉ có khác nhau về hàm lượng thôi. Cho nên là ở ngoài mình xem ngoài hộp về hàm lượng ở ngoài hộp đi thì mình cũng phải quan sát xem là các thuốc ở bên trong nó có cái hàm lượng nó đúng như vậy không hả. Nhiều khi là sản xuất là bỏ nhầm hộp hay gì đó, vì nó giống nhau mà, thì mình phải chú ý hay. Again, with the antibiotics, we have taxibiotic, triaxobiotic, zidambiotic. So we got to make sure, especially these two, they look so similar. They sound so similar. Their packaging is similar. So we got to be really clear when you write and when the nurses give. Và một cái vấn đề nữa mà rất hay gặp ở các cơ sở y tế khi các bạn đi thực tập á, các bạn sẽ thấy rằng một số loại thuốc ấy, ngoài hình thái thuốc nó tương tự hoàn toàn là có thể giống nhau lần á. Ví dụ như ở ví dụ trên thì chỉ có mỗi tên là nó khác nhau thôi, hoặc là thậm chí là có thể hàm lượng khác nhau, thì chúng ta cần phải chú ý vấn đề này hả, để tránh việc nhầm lẫn thuốc hay. Okay, we have heparin and Vinzix. So heparin is anti-contraction of smooth muscles, but this one is really called furosemide, and it makes the patient go pee, right? So it's a diuretic, but they look very similar. These little files are so similar. All the document here, we have metoclopramide, so it's to help the patient not feel so nauseous, so they're not throwing up. But this one, gentamicin, is an antibiotic. We really don't want to give this if we're really meaning to give this. Right? Thì các bạn nhìn vào cái ống thuốc ấy, ống thuốc nó cũng tương tự như vậy luôn. Rất là nhiều ống thuốc họ sẽ sản xuất có cái màu y như nhau, hay màu sắc, cái bia nó cũng giống nhau, cái nhãn mác màu cũng giống nhau, và thậm chí chai thuốc màu giống nhau, kích cỡ y như nhau. Thì chúng ta cần phải chú ý. Ví dụ ở hình ở trên thì có những cái thuốc ví dụ paparin và Vinzix, thì hai thuốc này các bạn cũng sẽ gặp nhiều bệnh viện đó. Thì cái thuốc thứ nhất thì nó lại giúp cho trong việc là giảm cái sự co thắt cơ trơn, tức là cơ trơn đó. Và thứ hai nữa là cái thuốc furosemide thì nó giúp để là trong quá trình tên gọi là lợi tiểu. Và cái thuốc ở bên tay phải thì lại là thuốc chống nôn và thuốc kháng sinh, thì hai loại thuốc nó hoàn toàn là có tác dụng khác nhau, nhưng mà hình thức thì nó gần như là tương tự nhau. Okay, so when you are giving oral orders, so oral means mouth, so by phone usually, so the staff receiving the orders must write it down and then reread it back to you. Like, so if you're the doctor, you tell me, okay, I want them to have paracetamol 1 gram every 6 hours. Yes. Then I, as a nurse, okay, doctor, I will give paracetamol 1 gram every 6 hours. Okay, that way we've understood each other.
it's a little bit more clear. In Australia, if the doctor gave an order by the phone, 2 nurses have to confirm back to the doctor. Because sometimes they talk so fast, cannot understand everything, so it's better to have 2 people when it's over the phone. But here it's just the 1 nurse goes back. Thì như vậy là một điều cần chú ý nữa là đối với y lệnh miệng. Thì như vậy đối với bác sĩ như các bạn sau này ra trường ấy, thì các bạn khi đưa ra y lệnh miệng, ví dụ trong trường hợp bất khả kháng các bạn không có thể có mặt ở tại đó, thì các bạn đưa ra y lệnh miệng và người điều dưỡng họ sẽ ghi nhận cái y lệnh đó. Thì như vậy là họ sẽ phải viết ra, xong sau đó là người điều dưỡng đó họ phải đọc lại để mà xác nhận lại đúng cái loại thuốc hoặc là những vấn đề liên quan đến thuốc đó cho bác sĩ, và người bác sĩ đó phải là xác nhận lại lần nữa là thuốc đó đúng hay không. Ngoài ra ở Mỹ thì họ sẽ thông qua 2 vòng điều dưỡng, tức là không chỉ một điều dưỡng mà điều dưỡng thứ nhất rồi điều dưỡng thứ hai cũng xác nhận lại để xem là có thể có sự nghe, cái khả năng nghe hoặc là gì đó có nhầm lẫn hay không. Thì đấy là một cách để mà nó đảm bảo an toàn trong cái bệnh khi mà sử dụng y lệnh miệng. Okay, so it's important for the doctor to spell out the order. Just for example, so if you said 15 milligrams or 15 grams, it's better to read it as 1, 5 instead of saying 50, right? That way, because 15, 50 sounds similar. 15, 50, right? Vietnamese. So just to be extra clear over the phone, right? And then once the doctor is back into the hospital, then they have to sign that oral order. Thì một vấn đề tiếp theo liên quan đến y lệnh miệng đó nữa là bác sĩ thì ngoài cái việc là họ đọc và xác nhận, thì những cái vấn đề mà liên quan đến những con số á, thì đôi khi nó sẽ gây đến những nhầm lẫn nghiêm trọng. Tuy nhiên là ở nước ngoài thì bởi vì họ dùng cái từ 15 và 50 nó gần giống nhau đúng không? 15 vẫn là 50 đúng không? Là gần giống nhau nên là dễ nhầm lẫn. Tiếng Việt mình thì nó đỡ hơn một chút, nhưng mà dù sao những cái gì mà dễ nhầm lẫn thì mình nên đọc theo số, ví dụ 1, 5, 15 em đọc lại là 1, 5 hoặc là 5, 0. Thì như vậy là nó sẽ không có cái cơ hội để nhầm lẫn nữa. Và sau khi mà đã đưa ra y lệnh miệng rồi thì sau đó cái y lệnh đó sẽ được ghi lại, và sau khi mà các bạn đến thì các bạn phải ký vào cái tờ y lệnh đó càng sớm càng tốt nhé. Okay, then when you're giving these more toxic tablets or addictive tablets, antibiotics, they have to be numbered in a certain way. So you're going to have a look at this website. It kind of explains it a bit more, but we want to make sure we're not giving too much of something. That will kind of help with that. Một vấn đề cần chú ý khi mà kê đơn thuốc hoặc là viết đơn thuốc thì đối với một số thuốc là có độc dược bảng A, bảng B hoặc là một số thuốc gây nghiện này, thuốc kháng sinh này, thì như vậy nó phải được viết và coi như là đánh mã số để mà dễ dàng theo dõi. Thì như vậy là các cái bảng thuốc độc dược bảng A, bảng B này thì nó cũng có được quy định theo quy chế của Bộ Y tế hả? Okay, so doctors, when you're prescribing, okay, so it must be in accordance with the nomenclature, so the right medication for the right disease, basically. So when you're prescribing, you can get this $1 to $2 million fine if when you're writing your prescription, it's not fully recorded or there's not enough information, the drug name, quantity, concentration, dosage, administration, dosing interval. So like paracetamol, 1 gram, right? We don't need concentration because it's just 1 gram. Dosage, administration, so like orally, or is it IV paracetamol, and how often? So every 6 hours or twice daily. How often are you giving it? Okay. Và một vấn đề tiếp theo đó khi kê đơn thì kê đơn những cái loại thuốc mà hàng ngày đó
thì cần phải là nó phù hợp với dân pháp cũng như là cái tình trạng bệnh của người bệnh. Thì những cái khoản phạt trên cho vấn đề này thì thực ra là khoản phạt thì nó từ 1 triệu đến 2 triệu, nhưng mà nó lại có thể ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh, cho nên là khoản phạt thực ra là nó, chúng ta phải nghĩ tới vấn đề là tính mạng người bệnh, an toàn người bệnh hơn là tiền nữa nha. Thì như vậy là cái đơn mà những loại thuốc mà không đầy đủ thông tin, không đầy đủ tên, sai tên, hoặc là chất, tức là số lượng, rồi cái liều, rồi cách dùng và những cái khoảng cách giữa thời gian dùng. Thì như vậy là nếu như mà thiếu những cái thông tin đó thì có thể sẽ là phải bị phạt ha. Okay. So if you don't prescribe the medication according to the disease, or if you don't monitor the effects and handle any complications from that disease, then you can get a fine from 4 to 8 million. Okay. This is, you really have to be careful you're giving the right medication, right? Và một vấn đề nữa đó là khoản phạt đi từ 4 triệu đến 8 triệu đồng Việt Nam. Nó liên quan đến vấn đề các bạn, nếu như mà chúng ta kê đơn không liên quan đến bệnh lý của người bệnh, hoặc là chúng ta không có theo dõi tình trạng của người bệnh, tác động cũng như là xử lý kịp thời những cái biến chứng, những cái tai biến của thuốc mà chúng ta đã kê đơn đó, thì như vậy là chúng ta sẽ bị phạt như trên. And then if you are trying to prescribe these brand name drugs that are not necessary for the patient, to get some money from the pharmaceutical companies, they're gonna fine you 10 to 20 million, because it's the patient that's gonna have to pay more money for unnecessary medication. This happens a lot in America. Oh, this fancy new drug. Oh, yeah, in Vietnam too, it's like, yeah, nobody. But the poor patient, it's not fair to the poor patient to have to pay a ton of money for something they don't need. Như vậy một khoản phạt tiếp theo dành cho cái việc là mua bán đó, giống như dạng là mua bán thương hiệu thuốc á, thì các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ xảy ra khi mà kê những cái loại thuốc mà với nhãn hiệu đắt tiền, không cần thiết đối với tình trạng của người bệnh. Như vậy thì với việc là người bác sĩ đó sẽ nhận hóa không từ nơi mà họ kinh doanh thuốc đó, thì như vậy là sẽ bị quản phạt như trên đó. Thì cái vấn đề này nó cũng xảy ra ở rất nhiều ở các cơ sở y tế, và thậm chí ở Mỹ thì xảy ra rất là nhiều. Okay, we always need to make sure that the consent form is signed. Even if the patient refuses care, doesn't want to sign, whatever, we have to get their signature saying that they don't want care. Okay, so it's really important for that. 10 to 15 million. Be careful with this one. Tiếp theo đó là một vấn đề cũng khá là quan trọng, đó là việc chúng ta can thiệp gì ở trên người bệnh á, thì cần có sự đồng ý của người bệnh, cho nên chúng ta sẽ có một cái mẫu gọi là mẫu cam đoan. Nhất là đối với bác sĩ ngoài thì các bạn sẽ thấy có mẫu cam đoan này khi mà trước khi mổ hoặc là tiểu phẫu vân vân. Và người bệnh nếu như mà họ từ chối và không đồng ý việc là tiến hành tiểu phẫu hay là những vấn đề trong mẫu cam đoan đó, thì người ta có thể là ký vào để làm bằng chứng rằng là người ta đã từ chối thực hiện. Okay, so this is your consent form. Okay. Just management. So end of working hours, make sure that the head nurse has all of these. Doctors in my hospital love to take them, write in them, and then hide them somewhere. So make sure it's like in that room. If you notice something is breaking, make sure that you replace it with a new document and then like kind of staple the other one to the folder. Và vấn đề tiếp theo, một vấn đề đầu tiên đối với việc là chúng ta lưu trữ hồ sơ bệnh án hay ghi chép và lưu trữ hồ sơ bệnh án, đó là việc là
khi mà các bạn hoàn thành xong hồ sơ bệnh án của cái ca của mình đó, thì như vậy là mình sẽ phải là gọi là giao lại ấy, hay là gọi là chuyển ca hả, giao lại cho những cái người điều dưỡng hoặc là những cái người bác sĩ điều trị ở ca sau nhá. Tiếp theo nữa là nếu như mà cái hồ sơ bệnh án nó bị rách hoặc là bị hỏng hoặc bị gì đó chẳng hạn mà hư hỏng đó, thì chúng ta sẽ phải thay thế bằng hồ sơ mới. Tuy nhiên là cái hồ sơ cũ này thì hồ sơ gốc này á, thì nó phải được là đính kèm với là hồ sơ mới, chứ không được là vứt đi. All right, so don't let the patient or the family just start reading through everything, because this information might confuse them. They're not going to know what's going on, all these big medical words, but they can receive a patient-centered one explaining what's happening, so like a brief one. And as you are students, make sure you ask for permission to start looking through all this patient information. Như vậy thì không, vấn đề tiếp theo cần chú ý đó là hồ sơ bệnh án đó. Thì nếu như các bạn muốn sử dụng hồ sơ bệnh án, hoặc các bạn là sinh viên mà sử dụng hồ sơ bệnh án hoặc là xem hồ sơ bệnh án để làm bài tập, thì như vậy các bạn cần phải xin phép điều dưỡng hoặc là xin phép mà bác sĩ. Tiếp theo nữa là nếu như mà người bệnh muốn xem hồ sơ bệnh án thì các bạn cũng không được phép đưa cho người nhà hoặc là người bệnh để xem hồ sơ bệnh án chính thức. Mà nếu như họ muốn có những vấn đề liên quan, giấy tờ liên quan đến hồ sơ bệnh án, thì họ có thể là hỏi điều dưỡng hoặc là bác sĩ phụ trách để họ có thể có được cái hồ sơ bệnh án hoặc là những giấy tờ gì mà nó là dạng là giống như tóm tắt ấy của hồ sơ bệnh án. Oh my God, because we started like 20 minutes late. Yeah, we're gonna keep going. Okay, importantly, doctors, well, maybe as your medical students, you'll be doing this, but as doctors, you don't really record vital signs, but how to read it. So their pulse will be in red, their temperature will be in blue. And then the nurse will connect them like this. So that way you know which one you're reading. All right, I think that's pretty clear. This is what it looked like ours in Australia, but we don't really have time to go over that, but you can have a look later. All right, any questions about documents? Như vậy Okay. Thì như vậy là các bạn, chúng ta sẽ sang bài thứ hai, cô giải thích cái sơ đồ rồi nhá. Thì như vậy là các bạn sẽ thấy có, khi mà các bạn viết mạch hay nhiệt gì ở trên sơ đồ thì nó sẽ có quy định về mã màu. Thì đối với mạch thì nó sẽ cần phải viết bằng màu đỏ, chấm bằng màu đỏ và nối bằng màu đỏ. Còn mà nhiệt thì lại bằng màu xanh. Như vậy ở trên cái phiếu đó các bạn sẽ thấy rằng là cái diễn biến của mạch nhiệt của người bệnh như thế nào. Và ở Mỹ thì họ sẽ có một cái mẫu là nó cụ thể hơn. Ở Việt Nam mình là mẫu của họ sẽ có giới hạn trên và giới hạn dưới. Tức là giới hạn nào là nó sẽ nằm ở trong mức nguy hiểm, giới hạn nào cần phải mức chú ý là mức chú ý. Thì như vậy nhìn vào sẽ dễ theo dõi hơn, thì đó là một cái sự khác nhau đấy. Health hygiene. This is the most simple, best thing you can do for your patients. Doctors everywhere are terrible at this. They are the worst. Nurses are not the best either, but doctors are far, far worse at doing this. I don't know why, but I hope today I can convince you to be better because it's so important for your patients, okay? So we're going to talk all about this today, gloving, this kind of thing. Và bài thứ hai là các bạn sẽ đi vào tìm hiểu về kỹ thuật rửa tay. Thì đối với cái kỹ thuật rửa tay này thì như cô Susana là nói là nhiều khi ở Mỹ thì người ta thấy rằng là thực tế là đi bác sĩ họ follow về vấn đề rửa tay này nó kém hơn là cả điều dưỡng. Cho nên là cô hy vọng là sau khi học bài này xong thì các bạn sẽ nhớ về kỹ thuật này nhiều hơn và tiến hành nó
nghiêm túc hơn. Okay. So we want to make sure we get through everything. Here's just a few vocabulary words in case you don't know. We have sterile, infections, avoid, contact, germs. I'm going to say germs a lot. And then we have surgical. So we're going to have like kind of, routine hand washing, this kind of thing. And then we're going to have surgical. Surgical is longer, more intense. So we'll go through those. I have some videos as well. But it's good for you to kind of know the difference. Okay, so we have these things that we call HAIs, H-A-I, so health care associated infections. So it causes a lot of problems. In America as well, 1.7 million people per year get an infection during a hospital stay. So this is hand related, all right? It kills more people than breast cancer, than prostate cancer, and now with COVID, people not washing their hands, then putting it all over their face, not wearing a mask, and also, right, it's important to sneeze, right, or cough into your elbow, okay, not just a tissue, not into your hands, and then wipe off your hands, or just into the air, and it just goes around. And then the other person will breathe it in, okay? So it stays in the air for about 8 hours. It's really important that you follow proper rules, right? Because it's, once the patient's in the hospital, we don't want to make them stay longer because of our hands and our infections, right? Như vậy là vấn đề liên quan đến rửa tay và nhiễm trùng mà liên quan đến vấn đề tay này á, thì của nhân viên y tế thì người ta gọi là nhiễm trùng mà liên quan đến nhân viên y tế, như cái từ healthcare associated infection á, và chúng ta thấy rằng cái con số ở đấy á, là một con số thì cái số liệu này là tương đối cũ rồi, nhưng mà nó là chiếm cái tỷ lệ, tức là thể hiện là cái vấn đề ảnh hưởng của rửa tay đến người bệnh, cũng như là thời gian kéo dài thời gian điều trị của người bệnh rất là nhiều. Ví dụ như các bạn thấy rằng hiện tại là có dịch Covid đang xảy ra đó, thì như vậy nếu đối với những người nhân viên y tế mà họ không tuân thủ việc rửa tay, họ lại không tuân thủ những cái quy định, ví dụ như là khi hắt hơi hoặc là sổ mũi thì họ dùng bàn tay để họ hắt hơi, hoặc mà không sử dụng cái khử tay, hoặc là không đeo khẩu trang vân vân, thì như vậy là nó sẽ gieo rắc mầm bệnh, hoặc là nó sẽ gây nên tình trạng là đẩy mầm bệnh từ nơi này sang nơi khác, thì nó sẽ làm tăng cái thời gian điều trị của người bệnh, thậm chí là nhiễm trùng của người bệnh, làm cho người bệnh ở viện rất là dài ngày hơn, thì nó sẽ ảnh hưởng đến người bệnh rất là nhiều, và họ cũng chẳng ai mong muốn điều đó xảy ra. So the infections that you get in the hospital, we call them nosocomial. So these are like, because of the germs, the bacteria get stronger in the hospital, we have a special word for them, okay? So for more than 150 years, healthcare workers, they have learned that infection is easily transmitted through your hands. Yet, according to the US, 40 to 60% of doctors and nurses did not wash their hands when contact between two patients. So I don't know about Vietnam. I don't think they take statistics about this. But when I was in the hospital with some nurses, I saw the doctor go from 1, 2, 3, 4, 5 patients inside the room, and he didn't wash his hands once. So this is terrible. Even if you don't come in contact with the patient, you're still holding papers, you're still, I don't know, going between, you got to wash your hands. The problem I saw in Vietnam was the hand hygiene was outside the room rather than being inside, easily to get. Should be
at the end of each patient's bed, making it so easy to do all the time. Instead it was outside, and doctors and nurses are not going to keep going outside the room just for hand washing. So, but it's just so important, right? You don't want, if it's your mom in the hospital, would you want that for them? Right, so it's really, really important. Như vậy một vấn đề liên quan tức là để dẫn giải và nói lên cái thực trạng của vấn đề rửa tay, thì nếu như mà nhiễm trùng do rửa tay ở bệnh viện thì nó sẽ gọi là nhiễm trùng bệnh viện luôn rồi đó. Và như vậy nghe tôi thấy đang thống kê tỷ lệ của điều dưỡng cũng như là nhân viên y tế, nói bác sĩ và điều dưỡng, thì các bạn không follow theo vấn đề rửa tay á, thì các bạn thấy tỷ lệ nó rất là cao và nó có nhiều vấn đề liên quan đến việc rửa tay này. Tuy nhiên là chúng ta thấy rằng là cái việc mà ví dụ như là phương tiện chẳng hạn, thì nếu như mà phương tiện rửa tay á, thông thường nó sẽ nằm ở phía ngoài cửa đi vào phòng bệnh, thì như vậy là nó sẽ khá là bất tiện cho nhân viên y tế nếu như mà họ tiến hành thăm khám hoặc là họ tiến hành thủ thuật trên người bệnh, rồi họ lại phải đi ra họ rửa tay rồi đi vào. Cho nên là điều mà thuận tiện nhất là ở mỗi giường bệnh hoặc là mỗi cái xe thực hiện thể thuật thì họ sẽ nên có một cái dung dịch rửa tay, thì sau khi họ tiến hành xong thì họ có thể rửa tay ngay và họ sẽ tiếp xúc với những người bệnh khác, đặc biệt những vấn đề mà có thể là không liên quan đến người bệnh lắm, như là làm ở hồ sơ bệnh án chẳng hạn, thì đôi khi bác sĩ cầm vào hồ sơ bệnh án nhưng mà họ không có rửa tay, thì như vậy là họ sẽ tự động truyền những cái vi khuẩn hoặc là gì đó lên hồ sơ bệnh án, các loại giấy tờ người này cầm người khác cầm thì nó sẽ gây ảnh hưởng cho nên là có rất nhiều vấn đề mà nhiễm trùng nhưng mà nó là liên quan đến tay của nhân viên y tế. There's basically all these research articles, they show again and again and again and again how important hand hygiene is, and how no one follows it. Right, so don't follow who is in the hospital. I know your students, you learn things you see in the hospital is not practiced. Don't follow their bad practice. Bring hand hygiene with you in your pockets. It's not that expensive and it's so important because we have all these germs on your hands possibly, right? Hepatitis A, streptococci, shigella, streptococcus pneumoniae, Haemophilus, Pseudomonas, Staphylococcus. Okay, so all these infectious causing bacteria be sitting on your hands. You go to the elevator, you go to the bathroom, surface, computer, and the worst one, your phone, is full of these bacteria, all right? So you're just, talking to the patient, yeah, 1 second, all right? And no one really cleans their phone, right? So it's really important to clean your hands, right? Như vậy là các bạn thấy rằng là trên cái bàn tay của mình nó tồn tại là vô vàn những loài vi khuẩn khác nhau, và tất nhiên là nhân viên y tế thì các bạn sẽ tiếp xúc rất là nhiều loại bệnh, rất nhiều người bệnh, cho nên là có thể trên tay các bạn sẽ tồn tại rất là nhiều vi khuẩn, và các bạn lại sử dụng đôi bàn tay này nếu như mà các bạn không có vệ sinh tay đó, các bạn có thể chạm vào laptop, các bạn chạm vào điện thoại, các bạn chạm vào các cái bề mặt vân vân, thì như vậy chính từ tay các bạn sẽ là để truyền những cái vi khuẩn đó vào các vật dụng hàng ngày nữa. Cho nên là tốt nhất là các bạn nên rửa tay, và thậm chí là khi các bạn đi bệnh viện mình có thể cầm theo những cái dung dịch rửa tay nhỏ nhỏ để trong túi thì như vậy là mình có thể tự sử dụng cho bản thân mình mà mình không cần phải chờ đợi dung dịch sát khuẩn tay ở những nơi khác bất cứ đâu Okay, so when do we have to wash our hands? Just regularly. Okay, this is not surgical, just regular. So before you start touching a patient, always, right? That's the easiest one. You should also not wear a watch. Okay, so we have like special watches that can go here. They go upside down, so you look down, you can see the time, especially if you're taking the pulse, these things, because like, for example, I don't know if you can see how dirty it is. If you're wearing a watch, you cannot wash underneath very well, and it just keeps bacteria here. Before you touch a patient,
before doing any procedures, after any procedures, or just after touching the patient and after you touch their surroundings. Like if you're touching the bed, any of these things, you gotta keep doing it, right? It's so important. Right? Như vậy là có bao nhiêu thời điểm các bạn cần phải rửa tay? Thì các bạn nhìn vào cái quy định này là 5 thời điểm của Tổ chức Y tế Thế giới. Thì người ta quy định rằng là trước khi và sau khi các bạn chạm vào người bệnh thì các bạn phải rửa tay. Đồng thời là trước khi các bạn tiến hành một cái thủ thuật nào đó, hoặc là sau khi tiến hành thủ thuật, hoặc là chạm, tức là tiếp xúc với các cái dịch tiết có nguy cơ của người bệnh ha. Rồi sau khi các bạn chạm vào bất kỳ các vật dụng gì xung quanh người bệnh, ví dụ giường bệnh, ra giường hay là tủ đầu giường gì, các bạn cũng phải rửa tay hết á. Và chú ý là vấn đề là chúng ta đeo các cái trang sức hoặc là đồng hồ. Thì như vậy là đồng hồ nó là một vật dụng mà nó có thể là bám khuẩn, vì các bạn thấy là nó vô ghê mà. Thì ở nước ngoài thì người ta sử dụng là đồng hồ mà đeo ở phía trước ngực. Thì như vậy cũng khuyến khích các bạn có thể lên Lazada, các bạn mua đồng hồ đó nhé. Rất là nhiều đồng hồ dành cho nhân viên y tế để đeo ở phía trước ngực á, thì nó sẽ phù hợp và nó sẽ hạn chế bớt việc là tay chúng ta là bị nhiễm bệnh hết. Okay, so where on our hands, right? We want to make sure we get the whole hand. So these areas are the most easily missed. Okay, so that's, remember in the hand washing videos, right? They have like this, but I think people forget to do this one. And like if you have very long nails, it's really hard to get those fingertips. And then sometimes people, they forget the thumbs as well. Okay, so make sure you really get in there. Và nhìn vào cái hình ảnh ở trên thì các bạn sẽ thấy rằng là họ đã quy định, mà họ đã hiển thị những vị trí mà tay chúng ta dễ dàng bỏ qua nhất nếu khi chúng ta rửa tay mà không theo một quy định nào cả, rửa tay tùy ý ha. Thì khi mà các bạn rửa tay thường quy theo đúng quy định các bước thì như vậy các vị trí này nó đều sạch hết. Cho nên là các bạn thấy vị trí mà đầu ngón tay này, ngón cái là thường bị bỏ lỡ nhất, đúng không? Màu xanh lá cây đó, thì khi mà chúng ta rửa tay thường quy thì nó lại những vị trí đó nó được chú trọng và hầu như cả bàn tay chúng ta đều được rửa sạch. Okay, so when you're doing hand hygiene, so again, remove the watch. So in some places, it's okay to have this 1 or 2 rings on if you're married, but a lot of nurses will just wear a necklace. That way they have it with them, but it's not on their hands. And all that hand washing isn't really good for gold and diamonds. Better to just take it off, leave it at home. You should have ugly short nails like this, okay? Nothing too long, no beautiful colors, no pink, so ugly, right? And make sure you stand like nicely in front of the sink. You're gonna want to wet your wrist to your fingertip. So it should, if you can, the water should flow down this way. Okay, so if it's flowing down this way, the bacteria is going to hang out on the end of the fingers when we want it to go down to the wrist, because this part doesn't matter so much. Then we put the soap in our hand. So water first and then soap. Okay. Wrong. Yeah. Như vậy thì trước khi các bạn tiến hành rửa tay thì mình sẽ là tháo bỏ cả cái phương tiện ở trên tay mình, ví dụ đồng hồ, nhẫn, vân vân. Rồi cắt móng tay ngắn này, và không được là sơn móng tay. Đồng thời là mình sẽ đứng ở phía trước cái bồn và mình làm ở tay từ đầu ngón tay đến cổ tay. Đồng thời là ta sẽ lấy dung dịch vào lòng bàn tay để tạo bọt. Okay, so basically, okay, so you go palm to palm, you know the Corona song, right? Fingers to fingers, up, right? Make sure you get all in there. Back of the hands, okay, base, get the whole thumb, base of the thumbs, back of the fingers,
right? All on here, fingertips, fingernails, and the wrist. Okay, then you can rinse if you can like this, and then wipe dry. Okay, that's the washing. The hand rub is pretty similar. Okay. Thì đấy là các bước mà các bạn sẽ tiến hành trong khi các bạn rửa tay thường quy. Thì các bạn sẽ thấy bước đầu tiên là các bạn tạo bọt hai lông bàn lấy xà phòng và cho sát hai lông bàn tay vào nhau. Rồi tiếp theo bước thứ hai các bạn sẽ đan các ngón tay ở mắt lông với nhau để rửa sạch cái kẽ tay ở phía mắt lông. Rồi tương tự là bước 3 các bạn sẽ làm ở phía mắt lưng ngón tay, bàn tay, và tiếp theo là các bạn rửa ngón cái. Bước 5 là các bạn sẽ rửa các cái gọi là nếp gấp ở phía mu bàn tay, nếp gấp của ngón tay phía mu á. Và bước 6 là các bạn sẽ rửa đầu ngón tay. Bước 7 thì có thể các bạn sẽ rửa cổ tay. Đối với cái quy định của Bộ Y tế thì hiện tại thì vẫn chưa có cập nhật bước 7, nhưng mà có thể là có bước 7 thì càng tốt. Và bước 8 thì các bạn sẽ tiến hành là lau khô tay hả. So basically, when you are each step, okay, you want to do 5 times, right? So 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so each of them, and then again, okay, you want to make sure it goes down. Và mỗi bước rửa tay chúng ta sẽ lặp đi lặp lại 5 lần. Rồi yeah, this one is right. I think like I explained my point. Yeah. Yeah. Cái bước sau là nói chung là các bạn rửa cái nước theo cho nó chảy từ đầu ngón tay đến cổ tay, rồi lau cổ tay thôi. Okay, hand rub is basically the same. So here, you put it on. I've seen the nurses here, they press the top with this side, not here. This side is better. Okay, so put it on whatever way you use it. Okay, it's going to be the same, right? Exactly. Keep going. Make sure you get it all in there. So with this, you would want to use like between each patient, but if you have any like blood or urine or anything that's gotten on your hands, you want to use water. Okay, this is just if you cannot see anything on your hands. But after about 10 times using the hand rub, you feel like there's something on your hand, then you want to go and wash off all the hand rub because it kind of feels sticky, right? Thì tiếp theo là sử dụng dung dịch sát khuẩn tay. Thì đối với trường hợp sử dụng dung dịch sát khuẩn tay là khi các bạn không thấy vết bẩn ở trên tay mình. Còn nếu như các bạn thấy vết bẩn ở trên tay thì các bạn buộc phải rửa bằng nước, rửa tay bằng nước. Và cái quá trình mà rửa tay bằng nước hay là sát khuẩn tay này thì nó chiếm thời gian khoảng 20 đến 30 giây. Và đối với rửa tay sát khuẩn tay đó thì các bạn tiến hành các bước tương tự với rửa tay bằng nước bằng xà phòng. Tuy nhiên là các bạn sau nhiều lần mà sát khuẩn tay đó, các bạn sẽ thấy tay của mình giống như nó bị nhớt đúng không? Bởi vì các cái chất phụ gia, ví dụ như chất để làm mềm tay này, không bị khô da tay này, nó đồng lại ở trên tay của mình đó, thì nó sẽ làm tay mình là bị nhớt, dễ bị bệnh. Cho nên là trong vòng khoảng 10 lần các bạn sử dụng dung dịch sát khuẩn tay nên các bạn nên rửa tay bằng nước trở lại để làm sạch tay mình Okay, so surgical hand washing, all right? So we want to make sure we kill all of the microbials, so that way when we cut into them, bacteria is not going to just start diving into their body, right? So we're going to go through. Okay. You want to go? Yeah. Sau khi mà các bạn tiến hành rửa tay thường quy thì các bạn có thể làm các cái thủ thuật thường quy hàng ngày ví dụ như tiêm truyền vân vân. Nhưng mà các bạn muốn chạm vào vết mổ thì các bạn phải tiến hành rửa tay ngoại khoa. Cho nên là như vậy thì các bạn sẽ làm rửa tay ngoại khoa là giúp cho chúng ta cái việc là tránh việc là
vấy bẩn, những cái vi khuẩn ở trên bàn tay chúng ta vào vết mổ của người bệnh ha. Okay. Rather than go through a million steps, we're gonna show you the video and then we can pause, okay, and stop. Yeah. Okay. Because it's a long video. I'm gonna show you how to put the gown on too. Okay? Hi, this is to demonstrate how to do hand scrubbing in theater. Please make sure that when you in theater that you have your theater suits and the theater hat also. And before you start your scrubbing, please make sure that also to put your mask. Okay, so you put on the mask first. So after your hands are clean, you don't put on the mask. Just keep tapping. And also make sure that the scrub gown and the gloves prepared, or you prepared for yourself. So this is the scrubbing sink. It's standard in every theater. You'll find the tap water and the antiseptics, either iodine or chlorhexidine. So I'll start now scrubbing. So this is the scrubbing brush, and inside that package we found along with the brush there is the nail pick, and this for cleaning the nails. So we run the water and start by picking the nail. Make sure no dirt is that area here. Take the antiseptics and start brushing only the nail area and the tip of the finger. No need to brush the hand with this rough brush, because we are looking for a thorough scrubbing, not aggressive scrubbing. Do this way. That probably will take 30 seconds to 1 minute. And then we dispose of our brush and irrigate our hands again. Okay. Now we'll start with scrubbing of the hand. Oh, yeah, that's okay. And that should take about 3 minutes. We just give more scrub or attention to the certain areas in the hand, is the tip of the fingers and in the space between the fingers and the thumb. This way. Because these are all liquids, so always I'll try to keep my hand above my elbow in order to keep the direction of the liquids towards the elbow, not the other way. And after finishing the hand scrubbing, scrub the forearm. And again, we keep the direction of the scrubbing from the hand to the elbow, not the other way. And then the other hand. And then, again, wetting of the hands. Keep my hands above the elbow always. And we'll repeat that again, and that will be about approximately 3 minutes of scrubbing. And now I'm going to put my gown. First I want to dry my hands with these towels. Again, start with my hand, take it down to the elbow, and that's it. Don't go back. With the other hand, and down to the elbow, and that's it. This is the surgical gown here. This is the area which is going to touch me, and that's fine if I hold that. I'll just make sure when I put my gown on my body, I don't touch anything of the outer side of it, because that's going to expose to the patient.
So fold it and push my hands inside the sleeves. We shouldn't take our hands out of the white part of the sleeves. So keep fingers inside. Okay. Okay, you can come now and tie the gown, please, Fiona. Nurse touching the inside of his gown. Okay, now I think Thank you. have multiple uses. In America, we use yeah. All right, that's fine. Yeah, thank you. And then I'm going to put my gloves. So take the gloves and fold it in front of me. I'll start with my left hand. So I'll take the left gloves with my right hand and put it upside down on my hand and pushing my fingers inside the gloves and holding the gloves tightly, and then taking the upper fold of it and rounding it around my hand and open it, and then push my hand inside. Always keep the white area of the gown inside the gloves. I'll do this for my right hand, so taking the right gloves upside down, push my finger inside the gloves, holding it and put it around, opening it, and then fit the gloves in my hand. The last step is just to secure the gown. And that's it. Okay, so see how he's at the end, he's standing. And that's it. Okay, so see how he's standing like this? Okay, this is good. All right, so you can stand like this is better because it's sterile, sterile, sterile. Sterile is his gown. In TV shows, they want to look so cool and they're always standing around like this, but that way their hands are moving through the air that's full of bacteria. So we want to try to keep as sterile as possible, keeping all the sterile next to each other. Okay, so it's better to walk like that and keep your sterile things close. All right, so do you have any questions about this? I wanna ask you because of the doctor using the glove, but if you touch to the patient, the glove will touch your patient. It's not your hand. So why we just focus on our hand? Don't care for the glove. So I'm not quite sure. So Chị em là rửa tay hả? Vấn đề rửa tay ngoài khóa hả? Dạ, ý là ví dụ như khi mà mình chạm vào bệnh nhân, mình mổ bệnh nhân á cô, là cái găng tay mình sẽ chạm vào bệnh nhân. Trong khi đó là mình lại chú trọng với việc là cái tay mình ở bên trong cái găng tay thì là răng cô. Cái tay mình nằm ở bên trong cái cổ tay hay răng? Dạ không, cái bàn tay của mình đó cô, ví dụ như khi mà mình mang cái găng tay thì họ kêu là không được để cái bàn tay này nó dính, nhưng mà khi mà chúng ta mổ thì là chúng ta lại đụng cái găng tay vào trong bệnh nhân. Không để bàn tay mình dính vào phía bên ngoài của găng tay. Dạ không, ý là khi mà mình rửa tay á cô, thì mình rửa tay xong rồi thì họ kêu là không có để cho cái tay mình nó dính vào vi khuẩn lần nữa. Nhưng mà em thấy là khi người ta mang cái găng tay vào á thì nó đã bảo vệ cái tay của mình bên trong rồi, là mình sẽ không dính vi khuẩn rồi. Nhưng mà
tới lúc mà mình mổ thì mình lại mang cái găng tay đó và mình mổ bệnh nhân thì có bị gì không cô? When we focus on the surgical hand hygiene and to keep our hand clean. But when we do the operation, we need to wear the sterile gloves. So why we Wash our hands. wash the hand? So doing a surgical hand wash, even though we have sterile gloves, it helps prevent infections. Maybe the glove breaks. It's better to have really, really washed hands. Maybe for accidents, it's mostly prevention. And in case, you know, the gloves are not the best gloves, it's still better to have fully washed hands. And for you as well, it's just the practice that they want to make sure every surface, even if it's covered, is as sterile as possible. Yeah. Cô trả lời về em là đúng câu hỏi của em chứ? Dạ rồi. Không, nếu như mà em vẫn chưa thỏa mãn thì em có thể hỏi nhá, bởi vì là nhiều khi là cái câu hỏi mình nó không chưa fit với câu trả lời ấy. Thì đúng trong tâm của mình muốn thì cả em có thể hỏi ngược lại. Ví dụ như bạn hỏi là theo cô hiểu là tại sao mình phải chủ động rửa tay ngoài khóa trong khi là khi mà mình phẫu thuật là mình đã mang găng tay vô khuẩn rồi, đúng không? Dạ không, ý em là khi mà mình rửa tay xong rồi, mình chú trọng cái rửa tay rồi, nhưng mà tại vì sao là mình chỉ chú trọng vô cái rửa tay không thôi, trong khi cái găng tay thì nhiều hồi em thấy khi mà họ mang á thì nó vẫn có thể dính vi khuẩn kiểu đó. Dạ. Không. Dạ. Rồi, cô hiểu cái đó rồi thì cô giải thích bằng tiếng Việt luôn này. Bởi vì các bạn thấy là trong cái video á, là khi người ta mang găng tay á, cái nguyên tắc mang găng tay là mặt ngoài tiếp xúc mặt ngoài, mặt trong tiếp xúc mặt trong. Có nghĩa là khi họ mang, em thấy cái tay họ nằm ở trong cổ tay áo không? Có nghĩa là cái mặt ngoài của cổ tay áo đó là vô khuẩn này, áo hấp rồi này. Cho nên là khi người ta chùa luôn cái tay mình vào ở bên trong cái găng á, thì người ta mới được quyền đưa ngón tay mình ra vào mặt trong của găng chạm vào tay của mình. Được chưa? Chạm vào giá tay của mình. Còn giá tay của mình không được chạm vào mặt ngoài của găng vì nó sẽ chạm vào vết mổ. Dạ. Đó, cho nên là vì cái này là cô vẫn confuse với câu hỏi của em, cho nên trả lời nó theo hướng khác. Dạ. So, we understand different way. Like when the patient said that why when the doctor wear the gloves, they follow the steps like sterile rules when they wear the gloves. But I explained how the technique that they need to follow, like inside the gloves to touch the our skin. Don't allow the outside. Yeah. Okay. Yeah, you saw how he put on his gloves. We cannot touch the outside of the gloves. So in practice, you will learn exactly how to put on those gloves. You don't have any here right now, but in class, you're basically only touching the inside of the gloves, right? Yes, okay, I got it. Yeah. So your gloves here, like your sterile gown and stuff, I think will look more like this, right? Vietnam. But you see how they're standing. Okay. So basically everything needs to stay sterile. If you wear a hat you should wear a hat. So that all goes on first, right? You only touch the inside. And then once you're kind of all gloved up, you keep your hands close to you. You don't touch any doors like to go into the operating room or operating theater, some people call it. Sometimes they open it with the foot, but you don't touch anything, especially from about like here up. Anything that's gonna kind of touch the table, like your legs and stuff, is not
okay if it gets a little bit dirty, like, because it's not going to touch the patient, right? Thế thì chúng ta chú ý là khi chúng ta rửa tay xong, khi xin lỗi là mang găng tay xong ấy, thì như vậy tay chúng ta là luôn luôn đặt ở phía trước này, và đầu ngón tay cao hơn khuỷu tay này. Và một điều cần chú ý nữa là tay chúng ta đặt sao cho cái tay mình là hạn chế tối đa cái việc là nó tiếp xúc với môi trường và thậm chí là chạm vào các cái vùng xung quanh. Cho nên là tốt nhất là các bạn đặt tay ở phía trước và sát với ngực, hai tay chấp vào nhau. Đấy. Hoặc là gì để tay chạm vào phía trước ngực như thế này, tức là ngón tay vẫn là cao hơn khuỷu tay nhá, hơn cổ tay. Thì như vậy nó hạn chế tối đa việc là lỡ mình để tay như thế này rồi người khác đi qua, người kia đi lại, hoặc là chạm vào các cái vùng xung quanh thì nó sẽ nhiễm bệnh cái tay của mình. Khi mà mình mở cửa hay gì đó thì mình có thể dùng bằng đầu gối hoặc là lưng để mình mở cửa hả? In Australia, I never saw the doctor put on the gloves by himself for surgery. A nurse would have it open and they just kind of stick their hand in. But that doctor showed you, if you don't have a nurse to help you, how to put it on by themselves. Yeah. I think you kind of saw how he did it. So the hands are dry. You pick up that gown, you let it unfold, you open it up and kind of put your hands in and keep those hands inside until you have the gloves. All right. And then the doctor will, sorry, the nurse or the other doctor will help you kind of tie it all up. Okay? Thì đấy là những cái bước mà các bạn thấy trong video vừa rồi ông bác sĩ ông đã mang áo choàng đó. Thì như vậy vừa rồi có bạn đã hỏi là làm sao để đảm bảo cái vô khuẩn khi mang và tức là trong quá trình mang găng tay đó liên quan đến mang găng tay, thì các bạn thấy là trước khi mà các bạn mang găng tay thì tay của các bạn luôn luôn nằm ở phía sau, ngắn bởi cổ tay áo, và tay chúng ta không được thò ra ngoài vì cái tay chúng ta không có vô khuẩn nhé. There's another video there at the bottom that you can watch later, but it kind of just shows this, right? You saw in the video again like that. Okay, so sterile gloves, you will use these even if you're not in surgery. Again, remove everything, wash your hands well, make sure they're dry. I always put this out of order. All right, so make sure that you open this up first, then you wash your hands, because if you do all this, then you touch the outside, then it's going to be dirty, right? Your hands aren't going to be clean anymore. They're going to be covered in whatever was on the outside of the package. All right, but this inside is nice and clean. So you can open it up first and set it down on like a sterile tray, then go wash your hand, then you can open it up. Then you want to put on your dominant hand first. So for me, it's my right hand you write with. That way it's a bit easier for that hand to put on the bad hand. Okay, so you can see here how it's folded up. Okay, so you can touch the very bottom. You're still inside the glove. Slip your hand in, going down, right? Slip it in. Then if it's not perfect, it's okay. You can fix that when you have both hands gloved, right? Then you can pick up the other one and slip that one on. And then you can adjust, fold that down from that side. Okay, only sterile on sterile. Okay, so make sure the sterile glove doesn't touch any of the skin anymore. Then you can look and make sure that the gloves are perfect. No rips, no tears, it fits nicely. We don't want big baggy gloves, because then it's really hard to do the procedure. Thì hỏi là vậy ra dòng, nhưng mà cô rủ còn là như thế này, khi các bạn xem cái video vừa rồi mang áo choàng, bởi vì nó có cái áo choàng phủ lấy cổ tay ha, cho nên là chúng ta cầm được ở mắt mí gấp, các bạn sẽ thấy găng tay luôn luôn, găng tay vô khuẩn luôn luôn có mắt mí gấp, tức là nó sẽ lật mắt mí ở bên trong ra bên ngoài. Thì như vậy là khi đấy chúng ta dùng cái tay nằm trong cổ tay để chúng ta cầm vào mặt trong đấy vẫn được. Tuy nhiên đối với mang găng tay mà khi chúng ta tiến hành thủ thuật bình thường chứ không phải là phẫu thuật, ví dụ như các bạn tiến hành xong tiểu, các bạn cũng phải mang găng tay vô khuẩn. Thành ra là bây giờ các bạn dùng tay không để mang thì các bạn cầm như thế nào? Thì các bạn cũng cầm ở mí trong, tức là cái mặt cổ tay mà người ta lật ở bên trong ra bên ngoài đó.
thì dù sao cái mặt trong đó rồi sau này nó cũng sẽ tiếp xúc với da chúng ta, nên chúng ta cầm vào mì đó, chúng ta lông vào tay còn lại, được chưa? Lông vào tay còn lại xong thì gì, lông sao cũng được hết, miễn sao ngón tay nó hướng về các ngón tay của găng. Sau đó chúng ta dùng cái đầu ngón tay này chúng ta mới lông vào gì, cái mí gấp nhưng mà phía mặt ngoài đó ha, phía mặt ngoài lông vào, và chúng ta nhấc găng tay lên rồi chúng ta lông vào tay còn lại. Rồi sau đó tay chúng ta lúc này có thể trên cổ tay này nó vẫn bị gấp ngược ra, đúng không? Vẫn còn bị gấp ngược ra, thành ra chúng ta dùng cái hai bàn tay đã được lông găng tay rồi ha, chúng ta chỉnh ngón tay, nếu như mà ngón tay nó lệch đi chúng ta chỉnh bên này cũng tương tự. Rồi chúng ta bắt đầu tiến hành là gì, lông kéo mặt ngoài xuống, kéo mặt ngoài xuống. Thì như vậy là nó sẽ đảm bảo là mặt trong tiếp xúc mặt trong, mặt ngoài tiếp xúc mặt ngoài ha. Nói chung là nó vẫn follow theo đúng cái quy luật của là vô trùng ha. Okay, so removing your sterile gloves, okay? We don't want to do like this, okay? You see his glove hand is going under and touching the skin, but maybe there's blood, maybe there's urine, feces, things on that glove. So we want to do like this. So glove on glove, pull it off. All right. So you would pinch it like that, pull it up, roll it up into this hand, and then you can use your fingers on your own skin and pull off the other one. And then it's all kind of in a ball. Nothing from the glove is going to be on the outside. It'll all be rolled up into a ball. Yeah. Như vậy là sau khi các bạn mang găng tay xong, các bạn làm các thủ thuật, bây giờ chúng ta tháo găng tay. Vậy thì tháo găng tay này nó sẽ tuân theo cho cả găng tay sạch lẫn găng tay vô khuẩn tất tật. Được chưa? Khi các bạn tháo găng tay thì các bạn chú ý là gì? Bây giờ cái bàn găng tay chúng ta đã bẩn rồi, được chưa? Cho nên chúng ta phải đặt xa cơ thể mình ra, không được đặt sát này, không nó sẽ văng vào người này. Rồi đặt xuống thấp với phần dưới thắt lưng để nó khỏi văng lên mặt này. Thế sau đó các tay của các bạn á, tay đang mang găng thì không nên chạm vào mặt da của mình, không được chạm vào da của mình, và nó sẽ chạm vào cái găng mà mình đã sử dụng đó. Các bạn kéo cổ tay xuống, kéo ra ngoài, và tay này sẽ nắm lấy găng đã tháo, được chưa? Bây giờ tay không của chúng ta mới bắt đầu luôn da chạm da và kéo găng tay còn lại ra. Như vậy sau khi tháo thì hai găng tay nó sẽ lông vào nhau và không rơi ra ngoài gây nhiễm bệnh môi trường, được chưa? Thì đấy là cách các bạn tháo găng tay. Okay, do you want to take attendance? Yeah. Teachers, Yeah? yeah, can I ask a question? Yeah? Yeah. Okay. So I see on the video when he opens the shop, I see something go with the shop like small scalpel, like I don't know how it works. Yeah. Okay. So in the video he had, it's called a nail pick. So we'll say, for example, pretending it's this. So he's going under his nails and picking out anything that can, like any dirt, any hair, any whatever that could be under there. So he does that first in order to make sure, because the nails and everything are right at the bottom of the gloves. So he wants to make sure that that's all completely clean. Yeah? Yeah, thank you. Yeah. And then he used that scrub brush on just the fingertips. They used to use it on every single part of the hand, but they found that it was destroying the surgeon's skin, because, you know, they have so many surgeries and that brush is really, really tough. So now they just use it on the fingertips. That's really important part when doing surgery. Yeah. Bà con có lại có hiểu cái đoạn của Susanna giải thích đó. Tức là trước đây á, ở Việt Nam mình á, là người ta sử dụng một cái bàn chải để người ta đánh cả bàn tay, cả đầu ngón tay luôn. Tuy nhiên là người ta nhận thấy rằng là dùng bàn chải đó thì nó có thể gây tổn thương da, bởi vì có thể bác sĩ nhà phẫu thuật viên thì họ một ngày họ có thể làm rất nhiều ca phẫu thuật, mà có sử dụng lùi lại cái bàn chải đó và đánh nhiều lần thì cái da tay nó sẽ bị tổn thương, dẫn đến là có thể là bị nhiễm trùng hoặc gì đó.
Cho nên là sau này thì vừa rồi đấy á, tài liệu của Bộ Y tế đưa ra thì sẽ xem cái việc là sử dụng dung dịch sát khuẩn, và chúng ta sẽ rửa tay giống như là cái video vừa rồi đó, không sử dụng bàn chải nữa để mà chải bàn tay nữa. Cho nên là họ sẽ có một cái phương tiện để mà họ rửa cái móng tay á, phía dưới cái móng tay của mình á, để cho nó sạch. Thì đấy là một cái cập nhật vừa rồi. Các bạn còn câu hỏi gì nữa? Nếu không thì bây giờ cô sẽ điểm danh nhá. Các bạn nào mà khi mà cô gọi tên các bạn mở video và các bạn nói có nha, rồi các bạn có thể tắt video hết. Nguyễn Thanh An. Nguyễn Thanh An. Dạ có. Trần Thị Ái Ân. Trần Thị Ái Ân. Vắng hết. Nguyễn Ngọc Thục Anh. Có cô. Rồi, Thái Thị Hoàng Anh. Thái Thị Hoàng Anh. Nguyễn Lê Phương Anh. Nguyễn Lê Phương Anh. Lưu Thị Tịnh Băng. Dạ có. Lê Gia Bảo. Dạ có. Hoàng Minh Bảo. Dạ có. Lê Hoàng Châu. Dạ có. Nguyễn Yến Diệp. Dạ có. Võ Khánh Duy. Võ Khánh Duy. Võ Khánh Duy nghỉ luôn rồi cô. Bỏ em hết, có đánh bỏ hết. Rồi bạn ai ấn độ học hay là bỏ? Bạn mới điểm danh xong á